ánh mắt này thể hiện một cái điều gì đó đây. Coi mặt kìa. Rồi nằm xuống đây. Làm sao? Ngoan. Không có đi lội sình nữa nha. Lội sình tôi quýnh tôi vậy rồi. Lật bụng lên. là chờ đủ con đĩ mẹ sáng nay Mấy đứa con nó trong cái thao là